Hey, xin chào các bạn nha, xin chào các bạn đã quay lại với kênh của mình. Hôm nay mình sẽ khám phá tiếp những đồ chơi hay ho gì đây. Đây là chiếc xe tải chở những chiếc xe đầu kéo nha các bạn. Những chiếc xe đầu kéo đang gieo xuống. Và đây là những chiếc xe đầu kéo đang làm việc trên những cánh đồng. Rồi, cho nó vô cái thau ha các bạn ha. Tiếp theo mình sẽ khám phá những cái đồ chơi gì đây. Wow, quá chừng đồ chơi luôn các bạn ơi. Rồi, tiếp theo là đây là một chiếc xe tải chở cái chiếc xe máy ủi nha. Đây là những chiếc xe tải chở những chiếc xe máy ủi đến công trường. Chiếc xe máy ủi của mình rất là đẹp, mô hình nhưng mà rất là chi tiết. Đây là những chiếc xe máy ủi đang làm việc của nó ha các bạn ha. Nó đang xúc đất vào những chiếc xe tải khác để chở đi nơi khác á. Đây là chiếc xe tải của mình, cho nó vô cái thau này luôn. Tiếp theo là một chiếc xe gì đây? Đây là một chiếc xe mô tô của cảnh sát nha. Đây là chiếc xe của chú cảnh sát ở ngoài nè. Xe có đèn nhấp nháy nữa. Có vẻ chú cảnh sát rất là to so với chiếc xe ha các bạn ha. Rồi, cho nó vô thau luôn. Tiếp theo mình sẽ khám phá. Đây là một chiếc xe gì đây? Đây là chiếc xe lu nha. Chiếc xe lu thì nhiệm vụ của nó là cán cho bằng phẳng mặt đường để cho chúng ta đi qua lại dễ dàng hơn. Đây là một chiếc xe lu đang làm việc. Rồi, cho nó vô thau luôn thôi. Tiếp tục khám phá những cái đồ chơi mới ha. Tiếp theo là gì? Có chiếc xe mini gì nè các bạn. Đây là một chiếc xe go-kart ha, một loại xe đua mini chạy động cơ xăng hoặc động cơ điện. Đây là những chiếc xe đang chạy ở trên đường đua của nó nè. Chiếc xe rất là đẹp. Xe đồ chơi thì nhỏ xíu nó bằng ngón tay của mình nè. Rồi cũng cho nó vô thau luôn để đi khám phá những chiếc xe tiếp theo. Không, đây là chiếc trực thăng nha, chứ không phải là chiếc xe. Mình có hai chiếc trực thăng giống nhau luôn nè các bạn, nó chỉ khác màu thôi. Một chiếc màu đỏ và một chiếc màu vàng ha. Hai chiếc trực thăng này là hai chiếc trực thăng dây thèo nha. Nó có một cái dây rút ở dưới bụng, nó rút nó sẽ chạy được ở dưới đất thôi chứ nó không có bay. Còn đây là hai chiếc trực thăng đang lấy nước để đi chữa cháy nè. Đó, những cái sợi dây đó nó treo cái túi nước đó các bạn. Đó, nó nhấc cái túi nước lên nè. Sau khi lấy đầy nước thì nó nhấc lên và nó bay đến chỗ bị cháy và thả nước xuống đó. Đây là hai chiếc trực thăng của mình. Màu sắc rất là nổi bật ha. Khám phá chiếc tiếp theo thôi. Tiếp theo là hai chiếc máy bay nha. Hai chiếc máy bay đi. Chiếc màu xanh dương, một chiếc màu đỏ. Còn đây là hai chiếc máy bay ở trên đường băng. Nó đang vui đùa với nhau, đang chơi trò đụng lộn đó các bạn. Mình thì không nên chơi những trò này nha, nguy hiểm lắm. Đụng nhau thì sức đầu mẻ trán, đau lắm. Rồi, khám phá những chiếc tiếp theo thôi. Hai chiếc máy bay rất là đẹp, một chiếc màu đỏ và một chiếc màu xanh dương. Rồi, cho nó vô thau luôn nha, để còn đi khám phá những chiếc xe mới như kia. Tiếp theo là xe gì đây?
đây là một chiếc xe nâng. Chiếc xe nâng đó các bạn. Đây là những chiếc xe nâng đang làm việc ở công trường. Nó đang nâng những tảng đá to mà người ta không thể nào nâng nổi. Chỉ có những chiếc xe này nó mới làm được những công việc đó thôi nha các bạn. Rồi cho vô thau luôn. Tiếp theo là xe gì đây? Đây là một chiếc xe than chữa cháy nha. Còn đây là khung cảnh những chiếc xe than chữa cháy ở ngoài đời nè. Rồi cho nó vô thau luôn. Tàn. Chiếc tiếp theo là chiếc gì đây? Đây là một chiếc xe ben. Đây là những chiếc xe ben đang làm việc tại công trường của nó nha. Nó đang làm ở một cái quặng khai thác đá hay là than gì đó. Những chiếc xe ben này ở ngoài thì rất là to, chở rất là nhiều hàng hóa ở trên đó. Tiếp theo là mình còn 2 chiếc này nè thôi các bạn ơi. 2 chiếc này là 2 chiếc xe cuốc nha. Xe cuốc, xe múc, xe đào. Đây là 2 chiếc xe múc, xe đào đang phá băng. Nó đang phá những cái lớp băng đang đóng ở trên cái mặt hồ đó các bạn. Tại vì những cái lớp băng đó mà ở đó thì tàu bè không có đi lại được, phải phá vỡ nó đi. 2 chiếc xe cuốc đồ chơi mình rất là giống nhau và rất là đẹp. Đây, còn đây là tất cả những cái đồ chơi mình khám phá hồi nãy giờ nè. Các bạn nếu mà thấy hay các bạn đăng ký kênh mình nha, để mình giới thiệu với các bạn những cái đồ chơi khác nữa. Mình còn rất là nhiều đồ chơi khác. Cảm ơn các bạn. Tạm biệt các bạn.